Kính thưa Mạnh Thường Quân, hôm nay là nhóm chúng ta góp sức thăm lành đến đây là ấp Bào Sen. Nhóm có chị Hai Thê và chị Đặng Thê và Phạm Dũng. Đây là đến ấp Bào Sen để mà giúp cái trường hợp hôm vừa rồi mình có giúp cái trường hợp của cô là cô Hương. Cô Hương này không có con áo quan á, gia đình cũng khó khăn, rồi mình có xin quan tài cho cô Hương ở đây. Hôm nay nhóm đốt giùm em cây nhang, con đốt hết luôn, một cây thôi, một người một cây thôi, đốt ba cây. Rồi hôm nay có cái trường hợp bé nào vậy em bé? Ủa em bé này đấy hả? 16 tuổi mà bé vậy đó hả? Chào con tên gì? Hả? Không biết hả con? Ủa đẹp chét vậy, 16 tuổi mà đẹp chét, tưởng bự lắm mà. Sống với bà ngoại hả? Bà nội hả? Rồi là cha đâu? Cha chết lúc con mấy tuổi? Chết có 3 tuổi. Chị ngồi đây chị trả lời giúp giùm em. Chị làm sao? Là cô ruột, tất nhiên là con của cô Hương phải không? Là tất nhiên á. Ba nói là anh rồi uống nước hai cô này cô ba. Vậy hả? Là cô thứ ba đó hả? Rồi là cha mất phải không? Rồi là mẹ bỏ đi hả? Ở với bà nội là nay 16 tuổi mà nói cháu bị tự kỷ hả? Nó là dạng khuyết tật tâm thần đó, rồi cái giấy của nó là để khuyết tật về tâm thần. Rồi là không nói chuyện gì hết hả? Nó nói được à? Nói chuyện được. Nhưng mà nó muốn nói nó nói à? Nó không nói. Rồi là sinh hoạt cá nhân đồ kia cháu làm được phải không? Mình chỉ nó mới làm. Nó biết cái gì muỗng đũa đồ đã thì nó biết kêu nó lấy. Cái gì thì làm nấy phải không? Thì nói chung nó tắm sơ sẹ gì nó không phải như mình tắm kỹ sạch đâu. Mà nó hay kỹ lắm, cũng kỹ lắm, đi rửa chiên hoài mà không có biết lấy xà bông mô rửa lại. Rồi làm Cũng biết rửa nhưng mà kiểu như bà nội không biết mua nước rửa vệ sinh đó. Dạ. Nó cũng... Rồi ăn uống thì tự múc ăn được kia được. Rồi dẹp được cái biết dẹp phải không? Rồi phải kêu nó ăn nó bỏ thí đó, dẹp thì kêu nó đem dẹp thì nó đem. Bởi vì nó đâu có ở được với ai, ở với bà nội thôi chứ đâu ở được với ai đâu. Là lúc mới sanh ra là nó đã bị hay là tới lớn nó mới bị? Sanh ra tới giờ nó bị luôn. Thì bắt đầu nó đã bị trong bụng ra rồi. Sanh ra là nó bị hoài lúc nào nó tỉnh hay là lúc nào nó nói khôn chứ. Mấy chuyện đó nói thôi mồm say nó làm gì nó không làm tập cây lên là nó sợ nó đi làm. Rồi kêu đâu nhà được kia nó biết không? Tí lấy cho cái múc cái chén này tí. Lấy cho cái múc cái chén này. Đi đi con, lấy chén lại với cơm. Lấy cái chén với cơm ăn đi con. Lại lấy cho cái múc cái chén. Giả mặt nè. Rồi lấy chén dùng cái múc coi, đưa chén cái múc đi. Nó biết vật dụng này mà phải kêu. Đưa chén cái múc. Đưa chén. Con lấy đôi đũa nữa con, lấy cái chén con phải lấy đôi đũa nữa con. Lấy đôi đũa nữa tí ơi. Lấy đôi đũa nữa. Lấy đôi đũa nữa con. Đôi đũa mấy chiếc? Không biết đâu, biết đũa. Đũa hả? Con ra rửa mặt đi cái múc với cơm ăn. Rửa mặt đi, rửa mặt rửa tay nha, rửa mặt rửa tay ăn cơm. Để đồ ăn bàn đi con. Sợ lấy của nó. Rửa tay rửa mặt đi xuống đó. Rửa tay rửa mặt đi không xuống. Rồi đâu con rửa mặt coi con. Cháu bị cũng như là tự kỷ á. Rồi rửa mặt đi con. Con đi rửa mặt đi con. Ngồi xuống. Rửa cái mặt con á. Con rửa cái mặt con á. Con rửa cái mặt con. Cái mặt con này là cái này nè, con rửa. Rửa mặt đi. Rồi vô đi con.
Coi coi. Nè nè nè, lấy cái lượt gãy đầu coi, lấy cái lượt chảy đầu coi con. Trời ơi, tóc gối quá à. Bỏ bánh xuống đi con, bỏ bánh xuống đi lấy. Lượt giờ chắc nó đi kiếm nó khá hơi khó. Lấy cái lượt chảy đầu coi con. Lượt đâu tí? Lượt đâu lấy lượt đi con, lấy lượt, lấy cái lượt. Chảy đầu đứa con. Lấy lượt Tóc coi. tóc gối quá luôn. Rồi, gỡ đầu coi, gỡ đầu đi xuống À. phố. Gỡ đầu đi. Gỡ đầu đi xuống phố. Đi xuống phố à? Đi xuống phố nha. Đó, cháu bị tự kỷ mà bây giờ làm á thì những lặt vặt á thường á thì cháu biết. Còn cháu thì không ít nói chuyện. Bây giờ gia cảnh thì này hoàn cảnh gia đình này thì cũng lo đi làm ăn rồi bỏ đứa cháu lại, bây giờ cũng đang lo. Rồi bỏ lượt đó đi con. Bỏ lượt đó đi con, rồi ra đây ngồi nè con. Nè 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 nè, cô chỉ nè. Con ra con khoanh tay thưa chú này đi. Nè, thưa chú nè, khoanh tay lại. Chưa biết, chưa có dạy, hình như là đó giờ mẹ chưa có dạy. Đi ra xách đồ đi này, ra xách đồ đi này. Xách đồ kìa, xách vỏ sách con đi xuống phố. Đi. Quần áo con đâu, quần áo là vỏ sách kìa. Đi xuống phố không? Đi xách đồ đi với móc đi xuống phố. Rồi xách đồ bỏ ngoài xe đi. Nè đồ con này con xách đi, xách đồ đi xuống phố. Bỏ bánh dưới trong cái vỏ đi cho nó cái tay kia đặng nó. Để vô đó đi. Vô đó đi rồi đi xuống xe. Thôi để cái móc lấy bánh khác. Bây giờ nhóm chung tay góp sức Phạm Lành đưa cháu xuống dưới là Long An. Có ai đi theo không? Hay là Nhà có ai đi theo? không muốn đi thì đi, không đi thì thôi, không sao hết. Đi cũng được. Nó đi theo á, chạy xe nhà đi theo. Không, chạy xe ra tới ngay chỗ nhà Út Lành bỏ đó rồi đi với nhóm. Rồi chút nữa chạy về. Nè con bỏ bánh bỏ bánh vô. Rồi chút nữa đặng ra có xe về đó. Ta biết chỗ, sao mai mốt ghé thăm cháu. Nè đồ con con xách đi xì phố nha. Bye bye phố nha. Đi lên xe đi phố. Đi xe la đi. Thang để ly chứ. Ai biết đâu, điện đâu có được đâu. Điện sáng giờ cả mấy chục cút luôn. Đi ra họ đó đi. Dép đâu con. Cái mặt này thấy cô không khờ quá mà tại sao cái tâm nó khờ quá. Nè con, nè, đi xách đầu ra đây, xách đầu nha. Rồi, mang dép đây đi xì phố nha. Nè, giỏ con nè. Nè, xách đây. Nè. Cầm giỏ thì đi xì phố rồi, bye bye rồi đi. Với bạn bè nữa tụi nó cũng bánh mặn. Đi ra bỏ đồ lên xe đi con. Bỏ làm sao luôn đi. Đi xì phố. Rồi, đưa chú này. Đưa chú đi. Bỏ làm sao đi Dũng, bỏ làm sao đi. Rồi, đây là đi, đem xe đi xì phố. Đem xe đi xì phố nha. Rồi bây giờ nhóm chung tay góp sức Phạm Lành để đưa là bé đi là trung tâm dưỡng lão Hồng Quang. Rồi là mong chỗ trung tâm dưỡng lão Hồng Quang giúp cho cháu để nuôi dưỡng cho cháu. Bây giờ hoàn cảnh của cô cậu chú bác thì không có lo đi làm, và nội thì chết rồi, thì không có ai mà chăm sóc được, thì đây là em là thím Út hả? Dạ. Rồi xong rồi cũng đi làm hả? Đi Bình Dương làm hả? Rồi bỏ nhà không có ai. Rồi trong cái tuổi thơ của cháu như vậy thì cũng quá tội nghiệp. Rồi vậy Phạm Lành xin là mong mạnh thường quân mình chia sẻ để đồng hành cùng nhóm, có những hoàn cảnh nào khó khăn thì giúp đỡ cho nhóm nha. Rồi Phạm Lành xin kết thúc video đây.